các bạn có thể bảo à ồ bữa là phút Facebook đón thấu không đón thấu lắm ồ cái không trở sao mấy lắm đó thông lệ ministry May 30 2020 này á xe na đã đi kí din đi nào unplanned ride thì vậy là cần có số về chúng nó này Tuirial lắm ạ cần phải thang cần có làm cần có thành nó tụt bỏ rồi còn mà sao luôn không có làm gì chứ RC200 thấy 390 này là 200 cái sang phải là này có exhaust lạc vàng hiếm 390 này khá lâu nó 200 được 200 này á only 150 cái mà right lâu đấy bằng tọt há mày à ấy có thể là tôi hay có thể cái này ngút tục mày vợ trở lại lúc này chưa ăn cậu cả ăn ở đây sử dụng cái này thì với nó cần right tổ đi tụm lốc nó lâu à không có sử lốc lâu à chứ còn cho nên mi bộ còn xóm số lâu thì họ cần chuyển hậu được cái này ai dục số đó mình lại cần tiền in the tổn mình chưa cần tiền bác ạ lockdown 4.0 do nó tụt cả do vong à với nên sống thung đi ở sử dụng khăn chứ mình rồi hôm nào cho nên lockdown nên cái sở cái nó còn bùi dẻo đâu còn chưa là vâng sửa bùi sửa thế tổ mấy thế mà còn là lên về đâu lại hiện nên cho con lên nó chút cái mình hẳn trên về đâu con đùa thì mấy ông chèn tí nó chèn chiếc buôn như lâu thế lockdown này đến sửa mấy lần thì lại mấy thế ạ cái sửa về chắc đâu là cái gì traffic jam có bắt sửa con ống rồi ạ tấm pol hình này cái này nó về đâu đó là video thế lâu này là tổ bốc xe video xem pin gần sửa về mấy này chứ AP làm của mình nghe AP thì ông gì comment ạ mình rót nuốt tổ tụi này ạ AP thì cái mình làm tuổi này à AP rapper hi in lon thì về giết tụi ngay AP rapper thì cái số là cái rapper phải cái số phúc rồi AP thì hi cái nó phần lại trong ha mình cậu na anh này AP à thì mình cậu AP thì mình cậu mấy à ăn bùi làm tuổi này ANP UI à ăn bùi mo lal ăn bùi cái mình hi lal ăn bùi này à bắt hiện in có số thịt cái thứ này nó mà ăn bùi mình xem mà chứ mình ăn bùi xem cho con này à lal phản mo lal pa cái thứ ăn bùi xem lal ăn bùi lal được có muốn lâu nhiều của mình thì cái chuyện thấy chứ là bản này chuyện này cái là gì à Facebook à hanin lal ăn bùi sáng chal thì cái friendly sẽ han ông mà chuan cái chuyện này bảo chú mà na zone ta hanan còn toa Canada hotel thok ani lal an pui ti ni abba ki ko ming ang pui gala selo re nuam ve de me nia in lo pu ve ngo te ngo in fa te ka chuang te me nia ma se lal tran pui alo te la thina to ko me na te hin lal tran pui ti hi ta ma nia ka driving license to de ka bike ni ma sak olam dang ate po registration certificate at the polal transport hen at la china an puya ti khi ka ziak suala chuwang chot inte shade dan lo correct thin nge po ka to big lo ti ngol chu ni coming AP lampum chu ral te kan ni ral te la chun kan ni ka pa te ral te chun ni kan u te ral te kol ni ral te pure kan ni chu kan nu hi ral te bok kan ni ral te ba ral te beng cheng mà sẽ cần beng cheng lo lo nên cái ngã ilim mel thai ilom mel thai tai min on tia dik tak chuanin sang chuanin reng dir ka kal tur pe ka lim lo over ani ka pe lo tu ka chan chu thut ani wang khan preparation eng ma om lo se video siam thin kan nia kan soi lo nga soi khari angai lo nge te ka tinga sek sek tur wang nge kan soi shum shum nge
kamut ang hian trong tai la chu in ning ngo tang kan soi nge top maya ka right sang te khoya pu o ka right in sebe ka right nguna ke chu ka chau to lama te ka ru enge akal ding to lo nge thil dang ka ngai tu thei to lo mo te ang si te po ka nei ve thin ta ema mut fu lo de wa han right sang te po kan le kai ta se khang han o zang khai tak phur mel tak nuam ti mel ta achan chu angai thatu le lo thir tu te nang ma ni tang hanin hi ka om dan ka zia ka thu ve ni tangvalin nula arima azi athu pagin voite in sum cha ang khan mo kai sum ve cha thin ni ka zi ang kha chu big lo ni ti lai te kha thil chu lo tak ani akarin chungin ka lo soi ve shim ani chu ani na tak chu na se overall a sonin ka right out shim vein anga de bo ka phur nuam ka ti he eng mo chen ka kal to lo kan sok to lo ta khop wi chung ta ni chu right up ka chia lo wa tu cho tu mi khop pon tlan so shim mi ka cha ka he an tan so ka tai chuk ka kong hi an siam an tia a diak de hek ngai the tia se don't care no ka care vak lo khang ka chu trong nem la to lo tuk zar saram thin ma ya da di ku bikers brotherhood a kan member han tila member hi kan ti veng zela eng ma member om lo adu du ni mai IG han lo follow la bikers brotherhood bikers_brotherhood 2019 kada han indu ang te message stadium te thon ula de han athil te dan so lo silang chunga WhatsApp group a full to wangin WhatsApp group pani siam uti request om no la ma se kan ngai tu a man sana kan soya siam lo hen la ka re phodang u kan tia chu kan thutluk na ani sia ka kha nge WhatsApp group siam be ro ti te ka chana ni sala plus nge kha telegram ka siam tu khanin request om boka telegram hi mizowa kan la mang tok lo mang kan tam tok lo wa chu bang chon la siam ri lo khotila tu na han IG le Facebook a po oma group bikers brotherhood ti group Mizoram ti om thawa chuan WhatsApp group om bo khami pathum kha atok review ve kan tia chu tu ma hian ka lo chang cheu ni ro se o kha dei an kong lai tran chu ni ta ni four lane whatever england za enga tu ne england four lane kan tingo thina four lane lo me thema se kong hi chu an lai tai he mo avan nu me hey tai sai glass men on zol boka tun khan comment hanin tong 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 ai con leveling pai kan ti boy lok teng thala kan ti boy lok ka ngai thing ta cái kang ta za bo dan sang lo san chu he ka kong a hianin chir te oma ra pal chonin phet thea chu bang chonin mung chang kan kalang ai so le da sari ma kan le chon tok mai kang ko tuirial chu to mai câu hi thì rất ngay ông chi hi nè à chân chú thế mà cảnh trồng đâu lấy kia nên thì nghe sọc chặt lâu cái tiếng chi nghe thế cái tiếng ôm bom chặt lâu có thể giúp đón nghe các bạn này hiện cái nắng xe các bạn bơi tiếng chi hi nè thì ở chả lâu lút tụi nè cái nên xuân ba phát ba phone à pay cho nên các bạn ở lại cái ôi ăn sáng lâu ra rồi này chú tiếng bao chú nè thì thì thế hắn khụ khét thế hắn tí chi thế cái tiếng chi giống song kha kalau tu nak sedau ni pun kema tiga tiếng xe lâu nát thì mấy anh suy đoán có thiếu đâu anh đi vào cái mình lâu sẽ thiếu chuyện đó nè viewers tên xem sao thôi anh gồm đón đi làm bao công dụng một câu akal thấy
Cái bông chỗ này chi phát cái này lâu nhỉ anh xem rồi mát rồi cái nào tra là khổ lệ em ngà chuyên pa chứ first gear đó thì cái tụi mình ô tiếng ấy cho first gear đã làm bị rồi brake pop lo to brake pop chuan kong hi anal thina chuan chuan i first gear a hen da ira tan de delira first gear hen bike lir chak thelo shum shum gear lian kan ti am khani a hatuna bottle phet mai ka bike ke chu kan bike ke hi dik tak chuan in e kong chiat lan pui chi lo lu to ang chi khani ta soft medium soft ang bor vel chu kan mangum ka ring aba hau tak ve Apollo 8 pe ni yang ti Apollo mang an ngai na am lo atlan thei lo nga tong đó thì cái này chán thầy tất có trăng lộ airfield van Tuirial airfield van rồi còn thằng airfield anh pay đâu ném ô hello pay đâu ném pay không à bẹt vắt tổ thầu bike airfield là còn pay không tan pop bong cái tan pop đúng em anh em mình làm máu sạch thì cho nó lại cái gì này nuông đón lướt từ hết ta hiền hôm nay một dân cần mang ngóng chuan hôm nay hiền tí sát community ở han kalau post ở in Sria tí sát thar cả ha chú cái tí sát thar ha khi cắt lang giật đòn đi cái bé cái lít lít tụi cá anh em một con nem tụi cá chú nè epiral te tí sát ama pua cái lọt lang giật đòn ngó chú nè kan lên phần sexy yang ding oh epiral te community ang kada cái description na hemi min press tu te kada ang an address and phone number nan mu them epiral te nung hi in mu them hi với nó cái tí sa thao khi sponsor tí sa này nalla boy na samay đi sao in một em 343 đã thum lại minute thum thôi mình chạy go đã thum lại minute sum đã thum lại minute sum đi pali rồi đó bukan Tuirial lah Tuirial airfield akan mereka sota sami pakat mu ama chặt phá đi mấy thầy hay ngồi gần bay kinh anh nhỉ để sang kalau tilang suy cho còn mà còn kalau tilang siang á hay xe nó bay cái nhỉ RC200 anh nhỉ ở chơi đang làm á ở chơi đang làm chú exhaust 390 vụ á hay mình painting hi đang làm bọc chuan hi bubble visor mang bọc chuan hay tin ani a tin bay cái Jeep 200 ani a ani po stickering mo tiếng cái thì đang làm á bọc thì đang làm anh em
đang làm lâu ngay cần là này chun ta đi cái bike này bike ta đi cái bike thì ta cái chỗ impulse này mà sẽ ăn man sắc lang với AC2 này tao nói thì stock to bani cái mà sẽ tay ở chỗ thảo thâu này tay ở trà với cần thằng này là con nào là bọn tán hay đâu nè chóm các bạn kể lâu rồi đủ rồi cả các bạn chuyên chỉ MT15 này thì lần đầu chuyên này mấy cái hiện C1 tay về cái mga em chuyên nào tôi thì thấy được là cả anh ấy hiện Apollo với cái mana vàng người ta thì cái tay cái Apollo thôi rồi không kia Apollo với cái mana vàng thì con thì thấy được rồi này hay cái chạy trên đất này nó đấy các bạn muốn làm cái này bao không không đủ lại chắc là virus quý xia nhưng thì hiện tại còn mang cái này rắc mấy thầy drone nó còn khả năng bây giờ không cần mang đâu nữa